Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Living in Phú Yên. Các bạn ơi, hôm nay mình giới thiệu với các bạn hai món ăn đậm đà bản sắc truyền thống của Việt Nam các bạn ạ. Trong màn hình các bạn đang nhìn đây là khổ qua, cá bống cát, cá măng, thịt heo. Hôm nay mình sẽ làm món cá bống cát kho tiêu. Khổ qua ngoài miền Bắc gọi là mướp đắng rừng. Nhồi cá măng nhồi vào trong quả mướp đắng rừng này các bạn ạ. Các bạn ăn mướp đắng nhồi thịt cảm thấy nó ngán rồi, không ăn món đấy nữa, hãy thưởng thức món khổ qua nhồi cá măng, cá bống cát. Đây là loài cá bống sống ở trong đầm Âu Loan các bạn ạ. Hải sản của đầm Âu Loan ấy, vô cùng ngon các bạn nhé. Và một chút thịt heo của người dân bản địa người ta nuôi các bạn ạ. Nào các bạn hãy cùng mình vào bếp với hai món này các bạn nhé. Cá măng mình đánh vẩy các bạn nhé. Đánh vẩy, cho muối vào rửa thật sạch. Con cá măng này nó rất là nhiều xương đấy các bạn ạ. Con cá măng này nếu mà chúng ta biết cách làm ăn sẽ rất là ngon các bạn ạ. Còn nếu như mình không biết chế biến thì xương lắm, các bạn không khó mà có thể là cảm nhận được cái vị ngon của con cá này đâu. Đây là con cá măng nhỏ. Những cái video trước mình đã làm món chả cá măng này rồi các bạn. Những con to đến 5-7 cân một con cơ. 5 cân, 7 cân một con các bạn ạ. Cá măng sau khi mình rửa sạch, mình lấy khăn hoặc giấy lau khô cái lớp da của con cá đi các bạn, để mình lọc cái thịt của nó các bạn nhé. Những con cá măng tươi ngon mới được người dân đánh bắt ở biển lên đấy các bạn. Hãy nhìn thịt của chúng rất ngon. Như mình đã nói, cá này rất nhiều xương đấy các bạn. Các bạn nhìn thấy xương chưa? Và con cá măng này chỉ ngon khi chúng ta làm các món về chả cá măng các bạn ạ. Như vậy là ăn nó rất dễ ăn. Các bạn lấy thìa các bạn nạo. Các bạn cũng có thể lấy chày hoặc đồ dùng tròn để các bạn cắt cái đuôi của nó ra, sau các bạn ép thịt nó ra các bạn ạ. Có những lúc mình vẫn làm thế, nhưng mà hôm nay mình sẽ lấy thìa để mình nạo ra cái thịt của nó các bạn nhé. Thì cái xương nó sẽ nằm ở dưới da của con cá. Làm cách này không đảm bảo được 100% là không có xương, nhưng nó cũng sẽ chỉ còn không có đáng kể các bạn ạ. Nó lẫn vào đấy không có đáng kể, và chúng ta có thể ăn rất là ngon. Xương của cá măng này các bạn. Các bạn ơi, sau khi mình nạo xong, chúng ta cho cá măng vào trong ngăn đá các bạn ạ. Đây là quả mướp đắng. Khu vực miền Nam, miền Trung thường gọi là khổ qua các bạn ạ. Quả mướp đắng này thì mình đang mua những quả này là quả mướp đắng rừng, và ở đây gọi là khổ qua rừng, nghĩa là nó mọc tự nhiên ở trong rừng đấy các bạn. Theo mình được biết thì từ khổ qua có hàm ý rằng khi mình ăn cái món này để cho khổ nó qua đi. Và cái món này đặc biệt là người dân sẽ thường ăn vào những cái dịp đầu năm Tết đấy các bạn ạ. Mong muốn là ăn cho nó khổ qua và đón những cái điều may mắn nhất của một năm tới tiếp theo. Thì đây là món khổ qua. Vị của khổ qua này ăn nó rất là đắng. Giống này được trồng ở trong rừng tự nhiên thì nó lại đắng hơn rất nhiều lần so với loài bình thường các bạn ạ. Khổ qua
hay còn gọi là mướp đắng. Chúng ta bổ quả mướp đắng này ra một phần, sau đó ta bỏ hết lõi, ruột, hạt ở bên trong ra các bạn nhé. Mình đang làm món khổ qua nhồi cá măng. Món này ăn ngon tuyệt vời các bạn ạ. Cực kỳ bất ngờ với cái hương vị của nó. Khổ qua nhồi thịt heo nó là quá bình thường rồi các bạn ạ. Và khổ qua nhồi cá măng là một hương vị hoàn toàn mới. Mình nghĩ rằng đây là lần đầu tiên các bạn xem thấy video này trên YouTube. Để món khổ qua nhồi cá măng được ngon, các bạn lấy cho mình một chút thịt mỡ của lợn và một chút thịt nạc này các bạn nhé. Mục đích này là để cho cái cá nó không bị khô, thịt cá nó sẽ mềm. Sau khi cá măng mình để vào trong ngăn đá 15 phút, thịt mình băm nhỏ nhuyễn các bạn ạ. Có một chút mẹo mình không nói quá nên là bí quyết các bạn, đó là làm bất luận là làm cái món nào về chả cá, nếu như các bạn dùng dao chúng ta băm thịt hoặc là băm cá thì nó sẽ ngon hơn so với việc chúng ta cho vào máy xay thịt để chúng ta xay các bạn. Hai cái vị nó sẽ là ngon khác nhau. Khi xay thì nó sẽ bị chín thịt của cá đi, còn khi băm như này thì nó hơi kỳ công lích kích một chút, nhưng ra được cái sản phẩm nó ngon tuyệt vời các bạn ạ. Các bạn thấy không, đây cái cá mình lấy tay mình nặn, mình nhào bằng tay ấy, chứ không dùng dao mà nó nhuyễn nát ra. Đây các bạn nhìn đi. Mình sau khi nhào nặn làm sao cho cái chả cá măng này các bạn nó mềm, nó dính lại được như này này, rất là dẻo. Sau đó ta mới trộn thịt và cái cá măng này vào chung với nhau các bạn. Mình cho một chút hành củ, hành tươi đấy các bạn ạ. Cái phần gốc các bạn cũng có thể cho hành củ vào mình băm lẫn các bạn nhé. Món ăn này sẽ ngon hơn nếu chúng ta cho một chút ớt đỏ hoặc là ớt xiêm. Đây là ớt của khu vực mình đang sống ở Phú Yên, rất nhiều ớt xiêm này các bạn. Cho gia vị mì chính, muối, một chút hạt tiêu. Các bạn cũng có thể cho thịt và cá vào một cái tô, sau đó dùng thìa chúng ta trộn đều, hoặc làm bất cứ cách nào các bạn muốn. Các bạn cũng có thể cho vào máy xay để chúng ta trộn cũng được các bạn ạ. Không cần quá phải cầu kỳ đâu, nó tùy thuộc vào cái khẩu vị của mọi người. Mọi người muốn làm nấu ăn nhanh thì nó rất là đơn giản, còn mình thì muốn làm một cái gì đó nó chi tiết để nổi bật được cái hương vị của nó lên, cho nên là mình làm nó hơi cầu kỳ một chút đấy các bạn. Các bạn ơi, sau khi mình đã trộn được đều vào với nhau, đây là một vài động tác làm cho nó vui vui mắt các bạn ạ. Nước này để mình hầm, làm nước này hầm mướp đắng đấy các bạn ạ. Khi nước sôi thì mình sẽ cho mướp đắng vào trong này để mình hầm lên các bạn nhé.
Một món ăn kết hợp giữa hương vị biển và của rừng các bạn ạ. Mình nhồi thịt vào trong, mướp đắng rừng và cá măng biển. Món ăn này vô cùng ngon và hấp dẫn các bạn ạ. Hết sức tuyệt vời, hương vị tuyệt vời các bạn ơi. Xôi mướp đắng cũng đã nhồi xong các bạn ạ. Mình thả vào đun. Cái cá măng nó bắt đầu nó trắng. Các bạn nhìn thấy không? Các bạn hết sức lưu ý khi làm cá nhé. Bất luận là món cá gì đi chăng nữa thì khi chúng ta nấu cần phải để cho nước sôi. Đấy là cách của mình. Thì cá sẽ không bị tanh. Mình ninh cái mướp đắng này nó càng lâu càng ngon các bạn ạ. Càng mềm nó càng ngon. Các bạn thời gian ước chừng nó khoảng nửa tiếng. Nồi canh mướp đắng đã chín các bạn ạ. Cảm quan của cái món này các bạn nhé là phải nhừ cái thịt ở trong. Đun làm sao để nhừ thịt ở trong. Đó. Thì nó mới ngon được các bạn ạ. Ngửi cái mùi đã thấy thơm. Món canh mướp đắng này ăn rất là mát. Ăn vào mùa hè cũng được, mùa đông cũng được. Các bạn có thể ăn lẫn cơm hoặc ăn với bún đều được các bạn ạ. Những món ăn mình làm các bạn có thể làm ăn cơm gia đình hoặc làm món nhậu đãi các bạn, cũng hoàn toàn hợp lý đó các bạn ạ. Làm món nhậu thì ăn rất là mát. Loài cá bống này nó sống ở rất nhiều nơi các bạn ạ. Nó có thể sống ở ngoài cửa biển. Thế nhưng ở Phú Yên thì con cá bống này sinh sống ở trong đầm Ô Loan là cá bống ngon nhất các bạn ạ. Tên của nó là cá bống cát. Các bạn cũng cạo vẩy và rửa sạch bằng muối hạt các bạn nhé. Mình làm nước caramel để kho cá bống các bạn ạ. Món cá bống kho tiêu thì các bạn cho ngọt hơn so với bình thường một chút các bạn nhé. Đây là những nguyên liệu để mình làm món cá bống kho tiêu các bạn ạ. Một chút dầu ăn vào các bạn. Để món này ngon thì chúng ta không thể thiếu được ớt đâu các bạn ạ. Mình sử dụng ớt khô thay vì lấy ớt tươi các bạn nhé. Ớt khô và ớt tươi khi mình chế biến món ăn nó đều ra một cái mùi vị nó khác nhau đấy các bạn ạ. Các bạn cố gắng đừng để cho cái màu caramel nó cháy quá các bạn. Nó để lên màu nâu cánh gián như này là được các bạn ạ. Cho thêm một chút mắm vào. Nước caramel đã vừa vặn đầy đủ mùi vị. Mình cho cá bống vào để ướp nó các bạn nhé. Mình để như vậy ướp trong vòng 30 phút. Khi là cá ngấm gia vị thì lúc đấy chúng ta mới đun các bạn ạ. Thì khi đun thì con cá bống nó sẽ săn chắc cái thịt, nó sẽ cứng cái thịt lại các bạn. Cá bống sau khi ướp 30 phút mình cho vào bếp đun nhỏ lửa các bạn ạ.
không cho thêm nước, cũng không cho bất kỳ một gia vị nào nữa vào cả. Mà bây giờ chúng ta đun đến khi cạn nước là đem ra dùng được. Một món ăn vô cùng ngon mà là làm rất là đơn giản và nhanh các bạn ạ. Món ăn nhiều giá trị dinh dưỡng, làm thì nhanh, ăn thì lại ngon. Tại sao ta không làm? Hãy làm luôn đi các bạn ạ. Mùi thơm đặc trưng của món này đã bốc lên rồi, mùi lên rồi các bạn ạ. Mùi thơm mắm kết hợp với mùi thơm của hạt tiêu, nó hòa quyện vào. Mùi thơm của cá. Nói thực là mình chỉ muốn cầm luôn một bát cơm mà đứng đây ăn luôn ở đây thôi các bạn ạ. Mình đun nhỏ lửa cũng tầm phải 30 phút đấy các bạn ạ. Thì là nước cạn và bắt đầu mình cho thêm hạt tiêu vào là bắc ra để dùng được đấy các bạn nhé. Điểm lưu ý mình cần nhắc cho các bạn là đun của món ăn này không được đun to quá, bởi vì khi mà các bạn đun to lửa hoặc để nhiệt độ cao á thì nước nó sẽ cạn nhanh đi. Và lúc đấy cá chưa kịp ngấm, chưa kịp ngon thì đã cạn hết nước rồi. Thì ăn cái cá ở trong nó sẽ không còn được hấp dẫn, không còn ngon nguyên vị của nó các bạn ạ. Yêu cầu của món này là cá phải chắc, săn chắc, thịt này không được nát các bạn ạ. Ngon quá các bạn ạ. Canh mướp đắng, nhồi cá măng, cá bống cát, đặc sản đầm Âu Loan, kho tiêu. Còn đây là nước chè xanh các bạn ạ. Mình ăn cơm xong rồi, mình tráng miệng vào nước chè xanh. Cảm giác tuyệt vời các bạn nhé. Tuyệt vời, number one luôn á. Cơm trắng lúc nào cũng là số 1 đối với mình các bạn ạ. Dù đi ăn gì ở đâu, mình vẫn thích ăn cơm trắng. Để mình thử xem là các bạn cảm nhận cái món này nó ra làm sao này. Chờ mình một chút xíu các bạn. Các bạn nhìn thấy không? Thịt cá rất là ngon. Tất cả gia vị của món cá nó hòa quyện vào trong con cá các bạn. Mùi tiêu, mắm, một chút ngọt của caramel, ăn rất là ngon. Cơm ngon tuyệt vời. Ngon quá. Tiếp đến mình sẽ thưởng thức món, các bạn nhìn thấy ở trong nó chín nhừ như này, vị rất ngọt. Nếu như bạn nào mà ăn được đắng thì cái món này vô cùng ngon tuyệt vời. Chỉ tiếc rằng đối với những bạn mà không thích ăn đắng thì sẽ là kém ngon. Nhưng dù sao thì đây là một món ăn kết hợp giữa hương vị của núi rừng Phú Yên và biển của Phú Yên. Một hương vị hòa quyện các bạn ạ. Hãy đến với Phú Yên nếu như các bạn thích ăn món mướp đắng, nhồi cá măng, cá bống cát, kho tiêu các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các clip tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn.